mình là Tuti đây, chào mừng các bạn đến với channel của mình. Trong cái video trước thì mình có làm bắp rang bơ từ máy rửa tóc nhưng mà thất bại. Thì bỗng dưng có một bạn bình luận ở phía dưới và nói là tại sao không dùng máy làm bánh tổ ong. Khi mình nghe thì mình kiểu tại sao lại không dùng máy làm bánh tổ ong. Thật ra là khi làm bắp rang bơ thì cái máy này mình chỉ lo là khi mà bắp nổ, như các bạn cũng biết thì bắp nổ thì cái lực nó khá là mạnh thì nó sẽ làm lật ngửa cái máy như vậy. Mà thôi kệ, đèn khò còn xài được thì cái này là cái đinh gì đâu. Và bây giờ chúng ta hãy làm bắp rang bơ từ máy làm bánh tổ ong nào. Và ở đây mình sẽ sử dụng bắp rang bơ dùng trong lò vi sóng. Một túi bắp các bạn nhìn nhỏ như vậy thôi chứ nổ ra nhiều lắm á. Bây giờ mình sẽ cắt cái bịch bắp ra. Máy có vẻ cũng nóng rồi, bây giờ mình sẽ cho bắp vào. Đóng nắp lại. Chờ đợi. Dùng cái máy làm bánh tổ ong có vẻ không khả quan lắm rồi, nhưng mà mình vẫn sẽ ở đây để coi là cuối cùng nó có nổ được hay không. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn một cách làm bắp rang khác bằng lò vi sóng. Thì đầu tiên các bạn sẽ cho bắp ra một cái tô. Sau đó các bạn dùng một cái dĩa và đậy nắp cái tô lại và cho vào lò vi sóng ở nhiệt độ cao nhất. Bây giờ mình sẽ cho bắp vào trong lò vi sóng. Trong vòng 5 phút. Bắt đầu. Vì cái này là sẽ tùy vào cái lò vi sóng, nó sẽ là 1 phút hay là 5 phút tùy theo lò vi sóng nữa nha. Các bạn phải chú ý lắng nghe. Mở ra xem thử nào. Rất là nóng. Nó vẫn chưa có nở hết thì bây giờ mình sẽ quay cho đủ 5 phút luôn. Làm bằng lò vi sóng nó sẽ hạn chế bắp nó bị cháy, cho nên đây cũng là một cách rất là hay để các bạn làm bắp rang bơ. Còn 1 phút nữa. 5 4 3 2 1 không. Các bạn cẩn thận vì nó sẽ rất là nóng nha. Có bắp rang ăn rồi. Mình đã làm xong bắp rang từ lò vi sóng rồi mà cái bắp ở trong bánh tổ ong vẫn còn chưa nổ nữa. Thì cuối cùng mình cũng có câu trả lời cho các bạn là máy làm bánh tổ ong không làm bắp rang bơ được. Theo ý kiến của mình thì do cái bánh tổ ong này cái nhiệt độ nó không có liên tục, nó cứ tắt mở thì cái kiểu như là nó làm cho cái bắp rang nó bị chai luôn các bạn, nó không có nổ được nữa. Mình nghĩ là vậy, cho nên mới nói là cách truyền thống thì bao giờ 100% thành công, như là lò vi sóng như là chảo không bao giờ thất bại được. Nhân đây mình cũng xin gửi ngàn lời cảm ơn đến các bạn đã gợi ý cho mình cách làm bắp rang bơ từ máy làm bánh tổ ong. Thì đây có một cách rất là thú vị để làm, mặc dù kết quả thì không có được hoàn hảo cho lắm. Và hy vọng là các bạn sẽ thích video này. Tạm biệt.